Ở đằng kia, bắt lấy cô ta. Cô gái cắn chặt răng chạy hết sức có thể để thoát khỏi đám lính của kẻ địch. Vừa chạy, cô vừa thầm nhủ, nếu giờ mà bị bắt, mọi thứ sẽ chấm hết. Và cứ thế, cơn bão của số phận đã bắt đầu bủa vây và tàn phá cô, Elizabetta Aseka. Điều gì đã khiến một cô gái yếu đuối như thế này phải bỏ chạy? 700 năm trước, loài rồng nổi cơn thịnh nộ và càn quét mọi sự sống trên lục địa này. Có 5 vị pháp sư đã học phép thuật từ rồng, nhưng sau cùng lại phản bội chúng mà bảo vệ con người. Họ là những người đầu tiên hiểu rõ về rồng hơn ai hết và biết cách tự bảo vệ bản thân khỏi bọn chúng. Sau khi làm dịu cơn thịnh nộ của rồng và bảo vệ loài người, các pháp sư đó đã thành lập nên một quốc gia, mọi người dân trên lục địa đều rất yêu quý và tôn trọng đất nước này. Đó chính là Argan, đế chế của ánh sáng linh thiêng. Tuy vậy, những kẻ man dợ tới từ phương Bắc đã sớm đánh chiếm vương quốc ấy bằng vó ngựa của bọn chúng. Thanh danh của Argan bị hủy hoại, và giờ, giọt máu cuối cùng của vương quốc ấy đang phải giành giật sự sống khi lỡ chạy nhầm vào khu đóng quân của kẻ địch. Khá lắm, ngươi dám mò vào trại của Vangela mà không sợ sao? Một người đàn ông đã tóm được Alice khi cô lởn vởn quanh đây. Cơ mà chẳng phải ngươi là một cô gái người Argan sao? Xinh đẹp ra phết đấy. Ta đang tự hỏi, không biết cô công chúa đang chạy trốn đó có đẹp như ngươi không? Alice chân yếu tay mềm chỉ nghĩ được một điều duy nhất, mình phải dùng ma thuật thôi. Ngay khi một tiếng gọi cất lên, không gian bỗng xuất hiện một ánh sáng chói lóa. Khi định thần lại, khắp người Alice chỉ toàn là máu của tên lưu manh đó. Ngay khi thấy có ánh sáng lạ, toàn bộ quân lính ở gần đó đã lùng sục khắp nơi để bắt lấy Alice vì đã giết người của chúng. Tìm ta mau lên. Ở trong một căn lều, Alice cố gắng bịt miệng mình lại để che đi tiếng thở hổn hển. Cô không ngờ mình lại chạy nhầm vào khu quân sự của phe đồng minh của bọn địch. Hơn nữa, khi ánh sáng vừa rồi phát ra, Alice cũng thấy bất ngờ khi bản thân còn chưa chạm vào vòng tròn ma thuật. Nhưng kẻ địch bị giết là một điều tốt, bởi nếu cô bị bắt thì sẽ không còn đường nào để chạy thoát. Alice ngồi thụp xuống nền đất một cách tuyệt vọng, nếu phải chết dưới tay kẻ địch thì thà mình tự kết liễu cuộc đời tại đây cho rồi. Nhớ lại những gì chàng trai ấy đã nói, anh đã yểm tất cả các loại vòng tròn ma thuật lên người cô, chị chỉ cần chạm vào chúng và gọi tên em, ma thuật sẽ được kích hoạt. Còn cái thứ ở cổ chân trái đó, tất nhiên, em không bao giờ mong chị dùng nó dù chỉ một lần. Alice ngân ngấn nước mắt và gọi tên chàng trai ấy, Andre. Bỏ mặc lời níu kéo, Andre nhanh chóng thúc giục cô, giờ thì đi thôi nào, thà trở thành nô lệ mà được sống sót còn hơn là bị tàn sát ở cái nơi này. Alice níu em trai mình lại, không, hãy đi cùng chị. Chị không phải là pháp sư mạnh mẽ như em, nếu chỉ có một mình, chị sẽ. Andre chỉ trầm giọng đáp, em là quốc vương của Argan, em phải bảo vệ cung điện hoàng gia dù đang ở trong tình thế như nào đi chăng nữa. Nói rồi, chàng trai phẩy nhẹ tay vào không trung và chăn chối lời cuối cùng. Nếu chị còn sống, Alice, đất nước của chúng ta sẽ không hoàn toàn sụp đổ. Cô hét lên gọi tên anh, Andre. Pháp thuật bao phủ lấy cô và kéo cả thân hình ấy vào trong một không gian khác. Chàng trai tiếp tục cất giọng nghẹn ngào, hãy luôn nhớ điều đó. Chị phải sống, hãy sống sót và trở về để hỏa táng thân xác của em. Nhớ lại hình ảnh của Andre trong hai hàng nước mắt, cô tự nắm chặt tay mình và kiềm lòng lại. Giờ cô là người sống sót cuối cùng của hoàng tộc Argan. Vì vậy phải tìm mọi cách để được sống và giành lại đất nước. Đầu tiên mình phải rời khỏi đây và tới Rigel, đó là đất nước đồng minh của Argan và mình chắc rằng họ sẽ giúp đỡ. Chưa kịp rời khỏi lều trại, một tên lính ở bên ngoài hô lên, thưa ngài có ở trong đó không ạ? Alice chợt giật nảy mình. Một cái bóng đen đang dần bước tới chỗ cô. Ai vậy nhỉ? Cái lều này không trống sao? Người đàn ông cất giọng, có chuyện gì mà ồn ào vậy? Tên lính ngoài kia kêu lớn, ngài Roderick đã bị giết bởi một người phụ nữ tới từ Argan ạ. Alice vô cùng kinh hãi trước sự xuất hiện của người đàn ông đó. Đây chẳng phải là đại công tước Kirsten sao? Nhớ lại 3 năm trước, tại bữa tiệc mừng sinh nhật của Andre Aseka, quốc vương của đế chế Argan. Andre đang rất lo lắng cho chị gái mình, bởi Alice từ khi sinh ra đã mang trong mình một cơ thể ốm yếu. Dù luôn nhận được sự quan tâm lo lắng từ em trai, nhưng lắm lúc Alice cũng cảm thấy phiền vì người đời liên tục chỉ trỏ vào hai người họ. Alice tỏ ra rất tức tối, sao họ dám đồn đại chuyện hai chị em sinh đôi có tình ý với nhau chứ? Chợt cô để ý thấy một bóng hình nào đó. Thấy chị gái có vẻ chăm chú, Andre cũng hướng mắt theo. Ồ, là người đó ư? Ngài ấy là Lexet Kirsten, đại tướng của quân đội Vangela, một đất nước ở phương Bắc. Nghe nói ngài ấy là em trai cùng chung một nửa huyết thống với hoàng đế, nhưng lại không mang trong mình dòng máu của hoàng tộc. Người ta đồn rằng vị phi tần của tiên vương đã mang thai ngài ấy trước khi kết hôn. Dẫu sao thì ngài ấy là người đã đưa vị hoàng đế hiện tại lên ngôi,
vì vậy mà được phong cho danh hiệu đại công tước. Có rất nhiều lời đồn về xuất thân của ngài ấy và việc ngài ấy không xứng đáng là em trai của hoàng đế như thế nào. Nhưng ngài ấy đã chiến thắng rất nhiều trận chiến trên sa trường như thể muốn chứng tỏ giá trị của mình. Mọi người thường gọi ngài ấy là quái vật chiến tranh hay chó săn của hoàng đế. Dù sao đi chăng nữa, có một điều chắc chắn là sẽ chẳng có gì tốt đẹp khi kết giao với người đàn ông đó cả. Alice vô cùng hoang mang, bởi nếu người đàn ông này đã thấy cô ở bữa tiệc đó, anh ta nhất định sẽ nhận ra cô là công chúa của Argan. Tiếng người lính bên ngoài tiếp tục hô to, "Thưa ngài, hãy đưa ra mệnh lệnh cho chúng tôi ạ." Trái tim của Alice đập mạnh như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Cô nhắm chặt mắt vì biết rằng cuộc đời mình đến đây là chấm hết. "Cứ để mặc bọn ta." "Dạ thưa." Kirsten lên giọng, "Ta nói cứ để mặc bọn ta." Alice không hiểu anh định làm gì, chỉ thấy Kirsten quỳ gối xuống và kính cẩn hành lễ, "Công chúa Argan, xin hãy thứ lỗi cho ta, thưa công chúa." Trong căn lều, Alice ngồi trên giường mà lòng đầy bất an. Kirsten quay sang đề nghị, "Xin hãy cho phép ta chạm vào ngọc thể của người nhé, thưa công chúa." Alice chưa hiểu chuyện gì, "Xin thứ lỗi, ngài định." Rồi chợt cô nhìn lại bản thân nhuốm đầy máu. Nó đã bắn lên người cô lúc thứ ánh sáng đó xuất hiện. Và tên lính của kẻ địch ngay lập tức bị nổ tung. Alice chưa thể hiểu được vì sao ma thuật của mình lại có thể gây chết người như vậy. Đang mải suy nghĩ thì tiếng gọi của Kirsten kéo cô trở về thực tại, "Thưa công chúa." Người không thể để bản thân lấm lem như thế xuất hiện trước mặt người khác được. Alice ngượng ngùng đáp, "À, vâng, ngài cứ làm vậy đi ạ." "Vậy, xin thứ lỗi cho ta." Kirsten vén lọn tóc ra phía sau tay cô, rồi nhẹ nhàng lau đi những vết máu vương trên cơ thể ngọc ngà ấy. Lần đầu tiên được một người đàn ông lạ dịu dàng như thế với mình, Alice không giấu nổi sự ngượng ngùng và khẽ kêu lên một tiếng, tay anh chạm tới đâu, làn da ở nơi ấy ửng hồng tới đó. Alice thầm nghĩ, cái cách mà ngài ấy đối xử với mình, cứ như thể không phải dành cho kẻ thù vậy. Có lẽ, mình có thể thoát ra khỏi đây và sống sót. Sau khi lau người cho cô xong, Kirsten mới gọi tên lính ở ngoài đó vào. Ruben sau khi đợi một hồi lâu thì có vẻ hơi giận dỗi, "Thưa ngài đã làm cái gì vậy ạ?" Nhưng anh ta nhanh chóng phát hiện ra Alice đang ngồi ở gần đó. "Hả, cô gái đó, chính là cô ta, đó là kẻ đã giết ngài Roderick ạ." Kirsten chỉ cất giọng đều đều, "Hãy mau hành lễ với công chúa đi." Anh lính run rẩy đáp, Công chúa sao? Cô ấy là hoàng tộc cuối cùng của đế quốc Argan. Ngươi phải thể hiện sự kính trọng khi hộ tống cô ấy." Alice giật nảy mình khi anh liếc xéo ánh nhìn về phía cô. Tới đoạn đường chông gai cuối cùng. Tối đó, Kirsten đã cho người canh gác nghiêm ngặt cả căn lều. Nhìn ổ bánh mì và món súp nóng hổi ngay trước mặt, Alice chẳng thể động dao nĩa nổi khi biết anh chỉ đối xử tốt với cô như vậy là vì cô sẽ sớm bị đem đi xử tử. Alice cau mày, nếu định giết mình thì sao không làm ngay đi chứ? Chợt mấy tên lính bên ngoài đứng tám chuyện về cô khiến Alice giật mình, cô gái đó thực sự là hoàng tộc cuối cùng của Argan sao? Đó là người chị song sinh mà vị hoàng đế đó đã cố che giấu suốt thời gian qua ấy hả? Chúng ta có nên giết cô ta luôn không? Người lính kia đáp, "Chủ quân hình như đã hỏi ý kiến của bệ hạ về số phận của ả ta, tôi nghĩ chắc sẽ sớm có phản hồi thôi, mà cẩn thận cái miệng của cậu, đừng hạ nhục hoàng tộc Argan nữa." Trời ạ, chẳng phải đất nước đó đã sụp đổ rồi sao? Ý tôi là, vị hoàng đế của nước đó đã chết, chẳng phải đó là dấu chấm hết cho tất cả rồi sao? Nghe tới đây, Alice vô thức bấu chặt lấy góc áo của mình. Nghĩ tới Andre, lòng cô lại quặn lại. Người thân duy nhất của cô, người luôn bảo vệ cô khỏi mọi thứ xấu xa đã không còn trên đời này nữa. Lời nói cuối cùng trước khi hai chị em rời xa nhau lại là di ngôn của em ấy, và cuối cùng cô phải sống sót một mình. Alice vội lau nước mắt cố vực dậy tinh thần, giờ không phải là lúc để khóc lóc. Điều quan trọng nhất bây giờ là tìm mọi thông tin về Vangela và tự cứu lấy mạng mình. Hai anh lính bên ngoài lại tiếp tục tám chuyện về Kirsten, mặc dù được trở về nhà nhưng có lẽ ngài ấy sẽ chẳng thể nghỉ ngơi được đâu. Bởi vì bệ hạ sẽ luôn cằn nhằn mỗi khi nhìn thấy ngài ấy. Anh lính nhỏ giọng thì thầm, bệ hạ muốn ngài ấy sinh ra một đứa trẻ khỏe mạnh sớm nhất có thể. Bởi vì sẽ thật là uổng phí nếu dòng máu của ngài ấy không được truyền lại cho đời sau, ngài ấy đâu phải là người bình thường. Nhưng mà làm sao ngài ấy có thể tìm được một người phụ nữ đủ khỏe mạnh để sinh ra đứa con của rồng cơ chứ? Alice nghe tới đây thì rất ngạc nhiên. Đứa con của rồng ư? Trong một cuốn sách có viết rằng, đứa con của rồng là những kẻ không thể được coi là con người. Chúng có trí tuệ rất thấp và kỹ năng xã hội kém phát triển. Do có dòng máu của loài rồng chảy trong huyết quản nên chúng không thể bị thuần hóa bởi bất cứ ai, đó không khác gì một con quỷ dữ với khuôn mặt gớm ghiếc. Nhưng trái ngược với sách miêu tả, ngài Lexet Kirsten thực sự là đứa con của rồng, một long nhân ư. 5 ngày sau, Alice bất ngờ khi Kirsten tới gặp mình.
Bên cạnh anh là một nữ phó quan đang cầm trên tay thứ gì đó. Cô khẽ cười nhạt mà chế giễu. Ngài mang tới cho cô công chúa của đất nước diệt vong những món đồ để tự vẫn ư? Có lý do nào để giải thích cho việc làm này không? Kirsten chỉ lẳng lặng không nói một lời. Anh lôi ra một bức thư được gửi từ hoàng đế của Vangela. Nội dung của nó là phán quyết cuối cùng cho số phận của cô. Công chúa duy nhất của hoàng tộc Argan sẽ được phép lựa chọn một trong hai cách để chết. Hoặc là tự kết liễu đời mình trong danh dự. Hoặc là bị đem đến thủ đô của Vangela để chịu án hành quyết dưới máy chém của họ. Kirsten ném ánh mắt sắc lẹm về phía cô rồi lạnh lùng cất giọng. Hãy chọn đi. Alice cau mày nhìn anh. Họ đã chứng tỏ lòng từ bi khi cho cô hai lựa chọn để chết, và việc tự kết liễu đời mình trong danh dự sẽ là một lựa chọn tốt nhất đối với một cô công chúa tới từ đế quốc suy tàn. Một hành động ân cần cuối cùng cho phép cô giữ phẩm giá trước mặt kẻ thù. Nhưng, mục đích duy nhất của cô là sống sót. Alice không chấp nhận cái kết cục như vậy. Kirsten gập tờ giấy lại rồi nhàn nhạt nói, đó là tất cả nội dung thư ạ. Nhìn người đàn ông quyền lực nhất trong doanh trại này. Alice không thèm ngó ngàng tới bất cứ thứ gì mà thầm nghĩ về anh, một người đang chịu sự hối thúc. Để sinh ra một đứa con nối dõi thứ dòng máu điên loạn của loài rồng, vậy thì liệu cô có thể? Alice tự đứng dậy và tiến về phía anh, ngài Kirsten. Nếu ta không lựa chọn tự kết liễu đời mình, thì liệu ngài có thể đưa ta tới Vangela không? Anh từ tốn đáp lại, hoàng đế đã hạ lệnh cho ta rằng nếu người không lựa chọn tự vẫn, thì ta sẽ hộ tống người tới thủ đô của Vangela mà không để chịu bất kỳ sự tổn thương nào. Alice vươn tay ra lấy con dao trên chiếc khay đó. Ngài nói là không chịu tổn thương sao? Thưa vâng. Nhìn con dao sáng loáng ngay trước mặt, Alice không biết liệu kế hoạch tiếp theo đây của cô có đúng như ý nguyện hay không. Niềm hy vọng duy nhất là ngài Kirsten sẽ bằng mọi giá giữ vững lời hứa của mình. Ta sẽ không lựa chọn chết trong danh dự. Điều đó có nghĩa, ngài sẽ phải đưa ta tới thủ đô của Vangela một cách an toàn và không chịu bất kỳ sự tổn thương nào. Kirsten hơi cau mày vì không hiểu cô gái ấy định làm gì. Nhưng một giây sau, Alice đã vung con dao lên và hành động ngay tức khắc. Phập, một dòng huyết phun ra dưới ánh mắt kinh hãi tột độ của Kirsten. Anh đanh mặt hét lên, công chúa. Từng giọt máu đậm đặc chảy tí tách xuống nền nhà giữa tiếng nói thều thào của Alice, ngài Kirsten. Dù có chuyện gì xảy ra, thì ngài cũng phải đưa ta tới Vangela, mà không chịu bất kỳ sự tổn thương nào đấy. Nói xong câu đó, Alice ngất lịm ngay tại chỗ. Chỉ thấy dường như Kirsten đang vô cùng lo lắng trước sự an nguy của cô. Trong lều trại, Kirsten đã luôn túc trực bên giường bệnh kể từ lúc Alice ngã quỵ vì mất máu quá nhiều. Nhìn người con gái đang bất tỉnh trước mặt mình, anh thầm nghĩ. Mỗi lần nàng ấy cố gắng trốn thoát thì lại tìm cách tự làm hại bản thân. Cô gái này rõ ràng không hề muốn chết trong danh dự. Không những thế, mà có lẽ còn muốn thu phục mình nữa. Nghĩ tới đây, Kirsten chỉ biết ôm trán mà cau mày thở dài. Cái cách mà nàng ấy dùng mệnh lệnh hoàng gia để yêu cầu mình hộ giá mà không gây bất kỳ sự tổn thương nào. Kirsten bỗng lặng yên, chẳng lẽ cô gái này thực sự là nàng công chúa trong lời đồn đó sao? 3 năm trước, tại cung điện hoàng gia của Argan, khi Kirsten đang đi lại trên sảnh thì nghe thấy có tiếng cảm thán, chao ôi. Đây là lý do mà hoàng đế của Argan luôn giấu công chúa đi một cách cẩn thận sao? Cô ấy thật quá đỗi xinh đẹp. Khi nhìn thấy người con gái ấy, Kirsten đã đứng hình một lúc lâu trước vẻ đẹp kiều diễm của nàng. Mải đắm chìm trong suy nghĩ, anh không để ý Alice đã tỉnh dậy từ lúc nào, ngài luôn yên lặng như vậy sao, ngài Kirsten. Lúc này anh mới định thần lại. Người đã tỉnh rồi ạ. Alice ngồi ngay ngắn trên giường và nhìn thẳng vào mắt anh. Ngài Kirsten, ngài không biết ta đã tỉnh dậy sao? Anh không trả lời câu hỏi đó mà tránh né ánh mắt của cô. Thấy người đàn ông này có vẻ như không muốn nói chuyện đó với mình, Alice chủ động bàn chuyện khác. Ngài Kirsten, ta có cần phải đâm một nhát dao nữa lên cơ thể mình để thực sự nghiêm túc được nói chuyện với ngài không? Kirsten lúc này mới thỏa hiệp. Anh nâng bàn tay của cô và nhẹ nhàng khuyên răn, công chúa, người nên trân trọng ngọc thể của mình đi ạ. Alice không hề để tâm tới lời nói của anh, dù sao thì ta cũng sẽ bị đưa tới Vangela để chịu hành quyết mà thôi. Nghe những lời buông xuôi như vậy, Kirsten cũng không muốn níu giữ cô. Chợt Alice lấy hết dũng khí và bấu chặt lấy bàn tay săn chắc ấy. Ngài Kirsten, ta có thể hỏi điều này không? Ngài đã kết hôn chưa? Kirsten đột nhiên trở nên ngây ngốc. Trong căn lều lặng yên như tờ, anh do dự đáp, ta vẫn độc thân. Vậy chắc ngài đã nhận được nhiều lời đề nghị hứa hôn rồi, phải chứ? Kirsten tự ti đáp, có lẽ người không biết, nhưng có rất nhiều lời đồn thổi về ta khắp lục địa này. Ta tự hỏi có cha mẹ nào muốn gả con gái của mình cho một kẻ còn không phải là con người như ta không? Quả thực, Kirsten không phải là người bình thường, anh mang trong mình một nửa dòng máu của loài rồng, không phải là rồng mà cũng chẳng phải là người, một sinh vật quái thai khiến kẻ khác phải ghê rợn.
Bởi họ lo sợ không biết một ngày nào đó, máu điên của loài rồng trong anh sẽ nổi lên và tàn sát con người không thương tiếc. Tuy nhiên, Ellis không tin vào những lời đồn. Bởi một khi anh vẫn còn là kỵ sĩ của hoàng đế, thì phải phục tùng và nghe theo mọi chỉ thị được ban xuống, cho dù đó là mệnh lệnh phải sinh ra được đứa con của rồng. Kirsten đột ngột ngắt lời cô, thưa công chúa, ta không có hứng thú với việc giết một cô gái chỉ để hy vọng sinh ra một người thừa kế. Ta thực sự không muốn nhìn thấy máu trên ga giường một lần nào nữa, chưa kể. Nói tới đây, Kirsten cảm nhận được sự run rẩy của cô gái ấy trước mặt mình. Nhưng kỳ lạ thay, dù sợ hãi là vậy nhưng nàng lại không hề buông bàn tay ấy ra. Ellis vẫn cố thuyết phục anh. Có lẽ ngài cũng đã biết người sáng lập nên đế chế Argan là đệ tử của rồng. Và hoàng tộc Argan mang trong mình sức mạnh của các pháp sư. Có lẽ ta cũng được tính là một pháp sư. Hoàng tộc Argan có rất nhiều câu chuyện huyền thoại về rồng được truyền lại, ngài đã nghe về nó rồi phải không? Kirsten nhìn cô gái trước mặt mà thầm nhủ, nàng ấy không ngần ngại cố gắng tìm điểm chung với ta, để nhận được sự cảm thông và lòng khoan dung. Nhưng tại sao? Ta đã dâng cho nàng những món đồ để tự kết liễu đời mình một cách thanh cao nhất, phù hợp với sự cao quý của nàng. Vậy mà nàng lại khăng khăng lựa chọn con đường chông gai hơn thế. Kirsten dõng dạc đáp trả, thưa công chúa. Ta chẳng có ích gì cho người đâu. Lời nói này khiến Ellis không giấu nổi sự bàng hoàng. Hơn nữa, ta không có ý định muốn giúp người. Vậy nên, đừng mong ngóng bất cứ niềm hy vọng hão huyền nào nữa đi ạ. Ellis cất giọng dịu dàng, kể cả khi ta có quỳ gối trước mặt ngài ư. Kirsten không để tâm, công chúa, người đừng nói những điều vô nghĩa nữa. Vậy nếu ta khóc lóc và cầu xin ngài cứu mạng ta thì sao? Anh đáp, điều đó chỉ khiến ta càng thêm khó chịu mà thôi. Ellis vẫn chưa từ bỏ, quỳ gối thì ngài nói là vô nghĩa. Nhưng tự vẫn trước mặt ngài thì lại được phép nhỉ? Ta hiểu rồi, nhưng cho tới lúc đó, xin ngài hãy đứng về phía ta, ngài Kirsten. Cô ngước mắt lên nhìn anh, đừng bỏ ta ở lại một mình dù bất cứ khoảnh khắc nào. Kirsten trịnh trọng cúi đầu, nếu đó là điều mà người muốn, thưa công chúa. Ellis rất vui mừng vì đã có một đồng minh ở bên cạnh mình. Cô lật bàn tay của anh lại, để lộ mu bàn tay gân guốc và săn chắc. Như ngài đã nói, ta có thể chết bất cứ lúc nào. Ellis cúi đầu, rồi đặt lên đó một nụ hôn. Chẳng phải đó là điều nhỏ nhặt nhất mà ngài có thể làm cho ta sao? Tối hôm đó, Kirsten vẫn túc trực bên giường bệnh chăm nom cho cô. Trong cơn mơ, Ellis lại nhìn thấy người em trai yêu dấu yểu mệnh của mình. Ellis, tiếng gọi của chàng trai ấy khiến cô chợt mở mắt. Bóng đen đó dần hiện ra hình bóng của Andre. Cô nghẹn ngào gọi tên em trai, ôi Andre, đứa em bé bỏng của chị. Chị nên trở thành quốc vương mới phải, chị nên làm vậy để chết thay cho em. Vậy thì em có thể sống sót và đưa đất nước trở lại hưng thịnh như trước. Em luôn làm mọi thứ tốt nhất có thể mà. Andre nghẹn ngào đáp, Ellis, em sẽ chẳng làm được gì nếu thiếu chị cả. Hãy nghe kỹ này, chị tuyệt vời hơn những gì chị nghĩ đấy. Sau cùng, chị là công chúa của Argan mà, chị xứng đáng được yêu thương và trân trọng. Ellis chỉ biết nấc nghẹn trong vô vọng. Nếu em biết chị đang lên kế hoạch gì, chắc em sẽ mãi khinh thường chị thôi. Nhưng cho đến lúc đó, Andre, Ellis nói mớ trong cơn mơ, chị hứa sẽ quay trở lại và xây bia mộ cho em. Kirsten ở bên giường đã nghe thấy hết những câu nói mớ ấy. Anh được biết rằng Ellis mang trong mình một cơ thể yếu đuối, nhưng không nghĩ nó lại yếu đến mức này. Ở trên giường, Ellis liên tục thở gấp và run rẩy vì lạnh. Kirsten thấy vậy thì khó mà kiềm lòng nổi. Anh bấu chặt lấy tay mình nhằm níu giữ chút lý trí cuối cùng. Luôn có một lý do nào đó khiến cho những cảm xúc dao động. Mặc dù ta đã gặp nàng ấy lần đầu tiên cách đây 3 năm, nhưng hình ảnh của công chúa vẫn in sâu trong tâm trí ta suốt thời gian qua. Một người con gái quý giá như viên ngọc sáng mà ta sẽ chẳng bao giờ được phép chạm vào. Người con gái ấy rạng rỡ như vầng thái dương, soi sáng ta trong những ngày tháng đen tối nhất. Cảm xúc này dội lên là bởi vì ta đã nhớ lại khoảnh khắc ta gặp nàng vào ngày ấy. Kirsten dịu dàng chạm vào khuôn mặt xinh đẹp của cô, toàn thân Ellis đang nóng bừng vì sốt cao. Kirsten kéo cô gần lại bên mình. Ellis chợt tỉnh giấc rồi lẩm bẩm. Ngài quả là một con người bí ẩn đấy, ngài Kirsten. Kirsten trở mình để tránh gây phiền hà cho cô. Nhưng Ellis đã túm lấy vạt áo của anh để ghé sát lại gần mình. Khi chúng ta tới thủ đô, làm ơn đừng quá phẫn nộ với ta. Hãy coi như đó là hạ sách cuối cùng của ta. Kirsten đáp, ta không hiểu ý của người ạ. Ellis chỉ mỉm cười và cất giọng thều thào, kể cả khi ngài có nghĩ ta là một người phụ nữ điên loạn. Thì làm ơn, hãy nhớ rằng ta có thể còn có giá trị nào đó. Thời gian nhanh chóng trôi đi, Ellis cũng đã bắt đầu hành trình tới Vangela dưới sự hộ tống của Kirsten. Số phận của cô sẽ ra sao? Liệu kế hoạch mà cô đang nung nấu
có giữ được mạng sống nhỏ bé này của cô hay không? Sau khi đi được một ngày đường, đoàn quân Vangela đang chuẩn bị đồ đạc để dựng trại và nhóm lửa. Kirsten đến bên cô ôn tồn nói, xin người hãy đợi một lát trong lúc chúng tôi chuẩn bị chỗ cho người nghỉ ngơi ạ. Alice đáp, ta nghỉ ngơi ở đâu cũng được. Kirsten khuyên răn, nếu người lại lên cơn sốt một lần nữa, chúng ta sẽ phải lùi lại lịch trình đấy ạ. Alice nghe vậy cũng thỏa hiệp. Nhưng cô để ý thấy có điều gì đó rất kỳ lạ. Các binh sĩ xung quanh dường như đang nhìn chằm chằm vào cô. Nhưng họ lại đỏ mặt quay đi và không dám bắt chuyện. Alice thấy vậy thì hơi xấu hổ, bởi cô nghĩ do bản thân trông lấm lem xuề xòa nên mọi người mới xa lánh cô như thế. Lúc tới chỗ cắm trại, Alice nhớ rằng đã đi qua một cái hồ. Cô định ra chỗ đó để tắm táp cho sạch sẽ. Người đi đâu vậy? Kirsten thấy cô lững thững qua chỗ khác liền gặng hỏi. Alice chỉ ra hướng đó rồi đáp, ta thấy có một cái hồ ở trong rừng, ta muốn qua chỗ đó để tắm táp. Kirsten yên lặng ngẫm nghĩ một hồi. Rồi thả một câu rất vô tư, vậy ta sẽ đi cùng người. Mấy anh lính xung quanh nghe xong thì sốc đến sắp rớt cả quai hàm. Alice trở nên bối rối, cô đỏ mặt run rẩy hỏi, xin thứ lỗi cho ta, nhưng ngài muốn đi cùng ta sao? Kirsten vẫn vô tư đáp, thưa vâng. Alice hơi cau mày, nếu ngài làm vậy là để giám sát ta không thể chạy trốn thì. Chợt cô khựng lại khi nghĩ ra điều gì đó. Chờ đã, chẳng phải đây là cơ hội tốt đó sao? Trước mặt nhiều người, sẽ rất có lợi cho mình nếu để họ biết mình và ngài ấy ở riêng với nhau. Nghĩ tới đây, Alice đồng ý yêu cầu của anh. Cô tỏ ra quyết đoán, được thôi, hãy cùng nhau tới chỗ tắm đi. Ánh trăng tỏ chiếu xuống mặt hồ tạo nên một cảnh sắc đẹp lung linh. Kirsten kiểm tra làn nước ở đây và thấy nó khá là lạnh, điều đó sẽ càng không tốt cho một người mới ốm dậy như cô. Nhưng Alice không để tâm việc đó. Kirsten ân cần nói, vậy thì người hãy cẩn thận đừng để nước chạm vào vết thương ạ. Alice vừa cởi từng cúc áo vừa thầm nghĩ, mình sẽ thử ngài ấy. Lexet Kirsten không hề thay đổi một chút nào kể từ lần đầu mình gặp mặt ngài ấy. Nhưng mà, mình vẫn còn nhớ hơi ấm từ cơ thể ngài ấy vào hôm đó. Khi ngài ấy ôm mình trong vòng tay rộng lớn đó. Alice bước tới trước mặt anh và cố tình phơi bày một phần cơ thể nõn nà. Cô đỏ mặt gọi tên anh, ngài Kirsten. Không rõ Kirsten thực sự có biểu cảm gì. Chỉ thấy anh đanh giọng nhắc nhở cô khiến Alice giật nảy mình. Ngoài này gió vẫn còn lạnh đấy ạ. Nói rồi, anh nhanh chóng kéo vạt áo lại cho cô. Alice tránh né ánh mắt anh và đáp lại, nhưng ta muốn lau rửa toàn bộ cơ thể của mình. Kirsten vừa đóng cúc áo lại cho cô vừa nhẹ nhàng khuyên bảo, người mới khỏi sốt 3 ngày thôi ạ. Với lại, anh ghé sát vào tai cô cảnh cáo, làm ơn đừng thử thách ta như vậy, công chúa. Ta đã nói với người rồi, ta không có ý định muốn giúp người. Lời nói này khiến cho Alice cảm thấy tự hổ thẹn với chính mình. Cô công chúa của Argan lại đang đứng trước mặt vị đại tướng quân đội của đất nước thù địch với hình ảnh thô tục như vậy. Mặc dù mình cố tình hành động như một ả điếm rẻ tiền, nhưng ngài ấy vẫn giữ vững đạo đức của ngài như là một hiệp sĩ đáng kính. Kirsten ân cần nhắc nhở, có rêu mọc trên đá nên người hãy cẩn thận kẻo bị trượt chân ạ. Chúng ta sẽ tới một ngôi làng và ngụ tại một căn trọ vào ngày mai, vì vậy người hãy đợi thêm một ngày nữa rồi hãng tắm. Ta không thể trì hoãn chuyến hành trình này lâu hơn được, vì vậy nên. Alice đã hiểu ý định của anh, ta sẽ chỉ rửa chân tay thôi. Nói rồi, cô đi lướt qua anh và tiến đến cái hồ. Vừa đặt chân xuống làn nước, Alice vừa lén nhìn anh mà thầm nghĩ, nếu ngài là người đáng kính đến như vậy. Ta tự hỏi, liệu ngài có tha thứ cho ta sau những điều mà ta sẽ làm khi tới Vangela không? Vào giữa tháng 3, tức sau hơn 1 tháng rưỡi Alice bị bắt bởi quân đội Vangela, thì cuối cùng cô cũng tới được đất nước hùng mạnh nhất lục địa phía Tây Bắc, Đại đế quốc Vangela. Khi đoàn kỵ binh dần tiến vào cung điện hoàng gia, thì một anh lính hớt hải chạy đến cấp báo, thưa tướng quân. Có chuyện gì vậy? Anh lính tỏ ra lo lắng. Là Janok Sihat, hoàng tử thứ 4 của vương quốc Ugo ạ. Nghe tới cái tên này, Alice trở nên bàng hoàng và sợ hãi. Tôi không biết là bọn họ đang ở trong hoàng cung ạ. Vừa dứt lời, giọng nói thô kệch của một người đàn ông cất lên, ngài là đại lãnh chúa Kirsten phải không? Kẻ có điệu cười hậm hĩnh này chính là Janok Sihat. Hắn ta nghe rằng quân đội của Vangela đã bắt được cô công chúa của Argan nên đã mò tới đây. Có phải là ta không? Alice chỉ biết rung rẩy nấp vào lòng anh. Cô sợ hãi khi nhắc tới Ugo. Đó là kẻ thù của Argan. Họ đã đánh chiếm đất nước của cô và tàn sát những người dân vô tội. Nhìn cô gái ấy trong lòng mình đang vô cùng run rẩy và sợ hãi. Kirsten yên lặng thu hết toàn bộ biểu cảm đó vào trong mắt mình. Sihat tiếp tục nói, ta đã đi mọi nẻo đường tới cung điện hoàng gia Argan để chiêm ngưỡng vẻ đẹp của vị công chúa được người đời hết mực khen ngợi, nhưng nàng ấy đã bỏ trốn. Ta nghe rằng sự kiêu diễm của nàng khó ai có thể so bì,
ngài có thể tưởng tượng ta đã thất vọng thế nào rồi đấy. Đó là lý do ta đã ngỏ ý với anh trai ngài, hoàng đế của Vangela, thực hiện một cuộc trao đổi. Đó là mang nàng ta về đây an toàn không một chút chảy xước. Vì ngài đã rất vất vả khi bắt nàng ấy rồi, nên ta sẽ bày tỏ lòng biết ơn và đưa nàng ấy đi từ đây. Nói rồi, hắn toan vươn tay ra chụp lấy Alice. Cô cắn chặt răng thầm nhủ, phải rồi, cứ lại đây mà bắt ta đi. Ngay khi bàn tay dơ bẩn đó của ngươi chạm vào ta sẽ kích hoạt vòng tròn phép thuật và. Làm ơn hãy lùi lại đi, giọng nói của Kirsten cất lên khiến cô khựng lại. Khi ngước mắt lên, Alice đã thấy anh bước ra che chắn bảo vệ cho cô khỏi tên hoàng tử man dợ ấy. Hắn ta nổi điên mà gằn giọng, ngài nghĩ ngài đang làm gì vậy hả? Kirsten từ tốn đáp, ta chỉ nhận lệnh mang công chúa về thủ đô, chứ không nghe nói rằng sẽ trao cô ấy cho Ugo. Để trao trả tù binh chiến tranh cho ngài, ta phải nhận mệnh lệnh trực tiếp từ hoàng đế của Vangela, nói cách khác, trừ khi bệ hạ ra chỉ thị cho ta trao trả công chúa, thì nàng ấy vẫn đích thị là tài sản của đế quốc Vangela. Vừa nói câu đó, Kirsten vừa đánh ánh nhìn sắc lạnh về phía hắn. Anh vươn tay ra đón lấy Alice, vậy nên, hãy để cho chúng tôi đi. Nhìn bóng lưng của hai người xa dần, Sihat chỉ biết nắm chặt bàn tay mà tức tối. Hắn giận run người và rít lên từng chữ, ngươi hãy đợi đấy. Tại sảnh cung điện, Noel Erderic, vị hoàng đế của Vangela, đang chào đón sự trở về của người em trai. Nhà vua có vẻ khá quan tâm tới Kirsten khi phải hộ tống cô công chúa ương ngạnh này suốt chặng đường dài như vậy. Ta đã nghĩ cô gái đó sẽ lựa chọn cách tự vẫn, vì hoàng tộc của Argan rất coi trọng danh dự. Nhưng thực tế là cô ta đã tới tận đây. Có lẽ cô gái đó còn có động cơ khác. Kirsten nghe tới đây thì nhớ lại buổi trò chuyện ngày hôm ấy. Cho tới lúc đó, xin ngài hãy đứng về phía ta, ngài Kirsten, đừng bỏ ta ở lại một mình dù bất cứ khoảnh khắc nào. Khi chúng ta tới thủ đô, làm ơn đừng quá phẫn nộ với ta. Phía Ugo đề nghị chúng ta trao trả công chúa cho họ muốn đích thân chặt đầu ta. Lời nói này của hoàng đế khiến cho Kirsten không khỏi bàng hoàng. Chặt đầu ư? Phải, họ nói rằng muốn bảo quản và trưng bày cô ta như một món mẫu vật. Vậy người đã đồng ý chưa? Ta không thể để họ làm thế với hoàng tộc cuối cùng của Argan được, ta chỉ đồng ý việc này sau khi đã treo cổ cô ta trước quảng trường thị trấn và gửi xác cho bọn họ. Kirsten tiếp tục gặng hỏi, vậy khi nào cô ấy sẽ bị hành quyết? Nhà vua đáp, 5 ngày nữa. Lòng anh hơi quặn lại, 5 ngày nữa ư? Nhà vua tiếp tục cảm thán về sự sụp đổ của Argan và vị hoàng đế cứng đầu của đất nước này. Nhưng đang suy ngẫm thì hắn chợt để ý thấy sự khác thường của Kirsten. Người em trai này trước giờ luôn hướng mắt về phía hắn mỗi khi hắn ca thán chuyện gì đó, vậy mà giờ anh lại đang đắm chìm trong suy nghĩ riêng. Lexet, tiếng gọi của nhà vua khiến anh trở lại thực tại. Cậu không nghe ta nói gì sao? Anh nhàn nhã đáp, tôi vẫn đang nghe ạ, thưa điện hạ. Nhà vua nhoẻn miệng cười, ôi đứa em trai bé bỏng của ta, cậu luôn là người thành thật, vậy nên mỗi khi cậu nói dối là ta phát hiện ra ngay đó, cậu không biết hả? Kirsten vẫn làm mặt tỉnh bơ và nói không biết, điều đó khiến cho nhà vua có chút quạo. Nhưng rồi hắn lại trầm ngâm nhìn em trai mình. Dường như sự khác lạ của Kirsten hôm nay khiến hắn có một chút linh cảm. Lexet, có phải đã có chuyện gì đó giữa cậu và cô công chúa khi trên đường đến đây không? Kirsten lập tức cảm thấy chột dạ, trái tim anh như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực trước câu hỏi của anh trai mình. Nhưng sau vài giây định thần, anh nhắm mắt do dự đáp, không ạ. Nhưng hình ảnh của người con gái ấy vẫn hiện rõ và in sâu trong tâm trí anh. Nàng như đang hiện hữu ngay trước mắt rồi gọi tên, ngài Kirsten. Và ở thực tại, Kirsten vẫn quỳ dưới sảnh cung điện và khẳng định chắc nịch rằng không có gì giữa anh và nàng ấy. Nhà vua không còn gì nghi hoặc nữa thì liền cho anh lui xuống để nghỉ ngơi. Còn chuyện này nữa. Ít nhất thì cậu hãy xem danh sách các cô dâu tiềm năng đi, cậu còn bắt ta đợi tới khi nào nữa hả? Nhà vua cau mày khó chịu, em trai của ta, cậu đừng quên. Lý do mà ta đưa cho cậu danh sách đó đấy, Kirsten biết ý định của hắn. Hồi còn nhỏ, hắn ta đã chỉ coi anh, đứa con mang dòng máu của rồng, như một thứ ngựa giống. Ta không thể để dòng máu quý giá như này bị uổng phí được. Ngươi thấy sao, có muốn tham gia vào quân đội của ta không? Trở lại thực tại, Kirsten nhất quyết từ chối, tôi đã nói với người nhiều lần rồi, rất khó để tôi sinh ra bất cứ đứa trẻ nào, kể cả có kết hôn đi chăng nữa. Và lại, nếu một người phụ nữ là con người thành công trong việc mang thai đứa trẻ của tôi, thì họ sẽ chết trước khi đứa bé đó được sinh ra. Nhà vua xua xua tay đáp, ta đã thu hẹp các đối tượng và chỉ chọn những người phụ nữ khỏe mạnh, vậy nên ít nhất hãy thử một lần đi. Hắn cau mày nhìn anh, mẹ của chúng ta đã thành công đấy thôi, phải chứ? Là mẹ ta đã sinh ra cậu, Lexet, chẳng phải đó là minh chứng cho thấy chuyện này có khả năng sao? Kirsten lặng yên một hồi. Rồi quay ngoắt người rời đi, tôi đi nghỉ ngơi đây ạ,
Nhà vua bị em trai lạnh nhạt thì trở nên tức tối. Cậu dám. Hắn ta chỉ vào hình bóng của Kirsten rồi nói lớn, nếu cậu ghét phải kết hôn đến thế, thì tự đi chết một mình đi, thật là một tên nhãi cứng đầu. Kirsten cứ thế lẳng lặng rời khỏi cung điện và nghĩ về mẹ mình. Mẹ của chúng ta đã thành công ư? Một người phụ nữ còn chẳng chuyển dạ theo cách bình thường nổi để sinh ra đứa con của mình. Bởi vì thứ quái thai trong bụng bà ấy đã xé xác cơ thể của người mẹ để thoát ra ngoài. Tất cả đứa con của rồng đều được sinh ra bằng cách đó, và tất cả người phụ nữ mang thai đứa con của rồng đều chết theo cách đó. Kirsten ôm trán thầm nghĩ, ngài ấy bị ám ảnh bởi ý tưởng này là bởi vì ngài ấy chưa thấy tận mắt cảnh tượng đó. Tốt hơn hết là mình nên trở về lãnh địa Rotier trước khi mọi thứ càng trở nên khó chịu hơn. Chợt Kirsten lại nghĩ về cô gái ấy. Anh quay lại lối hành lang đối diện và thầm nhủ, mình có nên gặp nàng ấy một lần trước khi rời đi không? Anh do dự đứng hình một hồi lâu, rồi tiếp tục bước đi và thầm nhủ, làm vậy thì thay đổi được gì chứ? Nhưng Kirsten không biết rằng, dù ở trong ngục tối nhưng Alice vẫn thầm nhớ về anh. Khi áp giải cô tới trước căn ngục, hai bên cổ tay của Alice đã sưng tấy lên vì xiềng xích. Kirsten đã để ý thấy điều đó. Anh bước tới và tháo chiếc còng ra cho cô. Điều đó khiến cho Alice không khỏi bất ngờ. Anh ân cần kiểm tra vết sưng đỏ rồi buộc khăn lại ở chỗ đó. Như thế này, cổ tay của người sẽ không còn đau nhiều như vậy nữa. Alice cảm thấy thật ấm lòng trước cử chỉ dịu dàng ấy. Cô dụi đầu vào gối và thầm nhủ, ngài ấy quả là một con người bí ẩn. Đột nhiên Alice giật nảy mình khi nghe thấy tiếng nói man dợ của một người đàn ông, ôi chao ôi chao. Ngài hoàng đế đích thực có khuôn mặt đẹp mã đó. Nhưng làm sao mà sánh được với nàng cơ chứ? Alice lẩm bẩm tên của hắn, Janok Sihat, thấy cô nhớ được tên mình, Sihat vô cùng khoái chí. Nhân tiện thì, nàng là hàng thật phải không? Alice khó hiểu, ý ngươi là gì? Sihat cợt nhả, đừng tỏ vẻ ngây ngô, nàng nghĩ bọn ta không nhận ra tên hoàng đế đó đã trút hết toàn bộ ma lực của mình vào người nàng trước khi hắn ta chết hay sao? Alice vô cùng hoang mang. Ma thuật của em ấy ư? Hắn ta đang nói đến vòng tròn phép thuật sao? Nhưng chỉ có mình và Andre mới nhìn thấy được chúng. Và đó là bí mật giữa hai bọn mình mà. Sihat giật mạnh chấn xong mà cất giọng, cơ mà không sao đâu. Ta chỉ muốn được nhìn thấy chúng trước khi giết nàng mà thôi. Nói rồi, hắn lấy ra chiếc chìa khóa của căn ngục này để mở cửa. Bất kể nàng có thực sự là pháp sư hay không. Ngay khi Sihat nói xong câu đấy, hắn ta vươn tay ra toan chụp lấy cô. Không, mình phải làm gì đó. Huỵch, một tiếng động lạ cùng giọng kêu oai oái của Sihat khiến cô bất ngờ. Hắn ta bị ai đó đánh cho ngất lịm và nằm dí mặt xuống sàn. Một bóng hình quen thuộc xuất hiện ngay trước cửa nhà giam. Alice kêu lên, ngài Kirsten, nhìn người đàn ông đang đứng trước mặt mình. Alice vẫn không thể hiểu nổi những hành động này của anh là có ý gì. Chàng trai ấy đã chăm sóc cho cổ tay của một phạm nhân sắp phải chịu sự hành quyết và bảo vệ nàng ấy khỏi bị xâm phạm bởi một kẻ man dợ. Đó là một trong những mệnh lệnh của hoàng đế. Hay chỉ vì đó là trách nhiệm của một kỵ sĩ khi phải bảo vệ những kẻ yếu đuối, dù thế nào đi chăng nữa thì. Alice cất giọng nói với anh, cảm ơn ngài ạ. Kirsten bất ngờ và khựng người lại. Cô định nói ra câu sau nhưng chẳng thể thốt nên lời, và, ta cũng xin lỗi ngài nữa. Lexet Kirsten, ta không thể để ngài đi như vậy được đâu. 5 ngày sau, cũng là lúc Elizabetta Aseka bị đem đi hành quyết. Kirsten đang chuẩn bị ngựa để trở về lãnh địa, còn anh lính Ruben thì ở bên báo cáo về các vật tư cần mang về. Thấy chủ quân của mình có vẻ không để tâm, Ruben tiến tới gặng hỏi, thưa ngài không định tới quảng trường thị trấn sao? Kirsten hờ hững đáp, sao ta phải làm vậy? Ruben gãi đầu kể lể, hôm nay là ngày công chúa của Argan bị đem đi hành quyết, họ nói là giữa trưa nên chắc sắp bắt đầu rồi đấy ạ. Một đám đông lớn đã tụ tập ở đó khi trời chỉ mới tờ mờ sáng. Bởi đó là buổi hành quyết của người phụ nữ đẹp nhất xứ Grandel này, đây là chủ đề đáng để bàn tán khắp khu phố đấy ạ. Ruben nổi hứng thao thao bất tuyệt. Có người còn hy vọng rằng công chúa sẽ sử dụng pháp thuật và biến mất một cách kỳ diệu, và có cả, Kirsten ngắt lời, thôi đủ rồi. Đừng phun ra mấy lời ngớ ngẩn ấy nữa, kiểm tra lại xem ta có quên thứ gì không, ta không muốn đến bất cứ nơi nào gần thủ đô trong thời gian tới nữa. Ruben rất bất ngờ trước thái độ lạnh nhạt của anh, ngài thực sự sẽ không đến xem ư? Kirsten nhăn chán đáp, sao ta phải làm vậy chứ? Anh lính giơ hai ngón tay ra đáp, bởi vì ngài đã hộ tống công chúa suốt gần 2 tháng mà. Vả lại, Ruben vã mồ hôi hột. Ngài còn rất gần gũi với công chúa nữa, rất thân mật và rất riêng tư, tất nhiên mấy lời này Ruben chỉ dám nghĩ trong đầu mà thôi. Kirsten chỉ thấy người cận thần của mình thật là phiền phức, anh hối thúc Ruben nên nhanh chóng rời khỏi nơi này. Thấy thái độ hờ hững của chủ quân, anh lính chỉ cảm thấy thật tiếc nuối cho mối quan hệ giữa hai người họ. Đột nhiên,
Bàn tay của Kirsten khẽ khựng lại khi tiếng chuông điểm 12 giờ vang lên. Anh vô thức nhìn về phía tháp đồng hồ đó và nghĩ về người con gái ấy. Nhưng rồi lại ngậm ngùi hối thúc anh lính nhanh chóng khởi hành. Bỗng từ đằng sau, một nữ phó quan hớt hải chạy tới gọi anh lại, "Thưa ngài." Cô ta vừa thở hổn hển vừa nói với anh, "Ngài phải tới gặp bệ hạ ngay lập tức." Công chúa của Afghan, cô ấy. Trước đó tại sảnh cung điện, Alice bị đem tới đây quỳ gối trước mặt hoàng đế của Vangela. Hắn ta muốn nghe lời trăn trối cuối cùng của người phụ nữ xinh đẹp nhất lục địa này. Alice trầm ngâm suy nghĩ, có lẽ đã quá muộn để nhận lấy cái chết trong danh dự. Người dân Afghan đã rất yêu mến cô công chúa mà họ còn chẳng bao giờ thấy mặt. Nhưng mình đã chẳng làm được gì để xứng đáng với sự thành kính ấy, không những vậy mà còn bỏ lại họ để bản thân mình được sống. Nhưng mình phải làm vậy, để trở về xây mộ cho người em trai đã chết một cách cô đơn và xoa dịu tâm hồn cho những người dân Afghan phải chịu sự ngược đãi của bọn man dợ. Đối diện trước vị hoàng đế của đất nước thù địch, Alice nắm chặt bàn tay thầm quyết tâm, cô đã chờ đợi khoảnh khắc này suốt mấy tháng bị áp giải. Giờ là lúc chính thức thực hiện kế hoạch ấy và xoay chuyển số phận của mình. Alice dõng dạc tuyên bố, "Ta đang mang trong mình đứa con của đại công tước Kirsten." Liệu Alice có qua mặt được hoàng đế để tiếp tục sống sót hay không? Các bạn hãy bấm like và đăng ký kênh để theo dõi diễn biến tiếp theo của bộ truyện này nhé!